Xin kính chào toàn thể quý vị và các bạn. Thưa quý vị, trên kênh MC Đình Soạn Official buổi tối ngày hôm nay chúng tôi bắt đầu hân hạnh giới thiệu đến quý vị một bộ truyện có thời lượng dài khoảng 3-4 tập của tác giả Him Nguyễn, có tựa đề là Căn phòng 409 hay còn gọi tên khác đó là Dãy trọ tăm tối. Ngay bây giờ thì chúng tôi hân hạnh mời quý vị và các bạn đến với nội dung tập 1 của bộ truyện này qua phần diễn đọc của Đình Soạn. Tiếng la lớn của Duy ở phía bên kia ngách của căn hầm. Biết là có biến, tôi và hai đứa nó cùng đập cửa xông vào. Sau một hồi cả ba đứa cật lực để đập cửa thì cánh cửa cũng bung ra. Lao vào bên trong, trước mắt chúng tôi Duy đang nằm thoi thóp trên mặt đất. Nhìn thấy như vậy cả ba đứa chúng tôi vội vã lao đến chỗ của Duy. Nhìn thấy chúng tôi chạy tới, Duy liền gào lớn: "Chạy đi!" Không quan tâm tới lời của Duy, chúng tôi vẫn cứ chạy lại chỗ của nó. Tới chỗ nó đang nằm, Ngọc cúi xuống nâng đầu của nó lên. Trước mắt chúng tôi máu từ cổ của Duy chảy ra không ngừng. Trên cổ của Duy có 5 lỗ thủng rất sâu. Máu từ đó chảy ra thành dòng. Thế vậy Ngọc bật khóc, tay không ngừng bịt những vết máu lại. Vừa bịt Ngọc vừa luôn miệng nói: "Cố lên anh Duy, anh không được bỏ em, anh hứa ở bên em cơ mà." Tôi và Liên cùng nắm tay của Duy mà nói: "Mày cố lên, không sao đâu Duy ơi." Rồi tôi quay lưng lại kêu hai đứa nó nhấc Duy lên lưng để tôi cõng. Nhưng Duy kéo tôi lại mà gắng sức thều thào: "Không kịp đâu, mày hãy giúp tao nói với bố mẹ tao rằng tao xin lỗi họ nhiều lắm. Hãy nói cho bố mẹ tao biết mọi chuyện, đừng để họ chờ tội nghiệp." Duy quay sang nhìn Ngọc, miệng mấp máy: Anh xin lỗi." Rồi Duy ngưng thở, cơ thể của nó buông thõng. Tôi nghiến răng cố kìm cho mình không khóc, còn Ngọc thì gào lớn: "Không, anh Duy, anh Duy." Duy Ngọc khóc nấc lên, Liên cũng ôm lấy Ngọc mà khóc. Ngay sau đó thì một tiếng rít ghê sợ từ phía cuối ngách hầm khiến chúng tôi giật mình hoảng sợ. Tôi vội vàng đưa xác của Duy lên lưng, cùng hai người họ chạy ra khỏi căn hầm. 4 tháng trước, tháng 6 năm 2016, 14 giờ 22 phút chiều. "Ai cống trôi dân cư không nào?" Tiếng của anh phụ xe lói lớn làm tôi giật mình tỉnh dậy. Giấc ngủ chập chờn vừa rồi khiến tôi choáng váng và mệt mỏi. Uể oải xuống xe, tôi vươn vai hít thở, nhấc ba lô lên vai. Tôi lững thững tiến về phía khu dân cư. Đi được một lúc thì dưới ánh nắng hừng hực của mùa hè, mồ hôi của tôi túa ra như tắm. Cảm thấy mệt và khát nước, tôi liền tạt vào một quán bên đường. Ngồi xuống ghế, tôi đưa tay lau mồ hôi. Chủ quán nước là một cô trung niên, thấy tôi cô liền hỏi: "Uống nước hả cháu? Uống nước gì để cô làm?" "Vâng ạ, cô cho con cốc nước mía." Người chủ quán mang nước ra, tôi nhận lấy uống một ngụm rồi hỏi: "Cô, cho cháu hỏi một chút." "Sao? Ở quanh đây có chỗ nào còn phòng trọ không cô?" "À có cháu đi thẳng theo cái ngõ này này, vào là có đấy." Tôi cảm ơn cô rồi quay lại ngồi nghỉ thêm một chút rồi đi tìm phòng. Ngồi được một lúc, nhìn vào đồng hồ lúc này đã là 15 giờ chiều. Tôi đứng dậy gửi tiền, cúi xuống xách ba lô lên vai, rồi tiến về hướng ngõ mà cô chủ quán nước vừa chỉ. Tiến vào được khoảng 500 mét, tôi thấy một cánh cổng có treo một miếng bìa khá lớn với dòng chữ: "Nhà trọ còn phòng trống." Thế vậy tôi liền tiến lại gần khu nhà trọ rồi gọi lớn: "Có ai ở đây không ạ?" Thế nhưng mà tôi gọi đến mấy lần không có ai mở cửa. Gọi số điện thoại để trên tấm bìa treo ở cổng thì số máy thuê bao. Đang loay hoay không biết phải làm sao thì từ phía sau, cả hai người, một nam một nữ, tiến lại gần rồi hỏi: "Anh tìm phòng trọ à?" Thế có người hỏi mình, tôi liền trả lời: "Vâng, em tìm phòng ạ, mà gọi không có ai mở cửa, số máy này cũng thuê bao." Vừa nói tôi vừa chỉ vào tấm bìa. Người nam kia liền cười rồi nói: "Chủ nhà không có ở đây, mà số điện thoại người ta thay lâu rồi. Với lại trọ thì lúc nào cũng thừa phòng, cho nên là cũng chẳng ai buồn dỡ tấm bìa đấy đi." Nói xong, người nam đó lấy điện thoại rồi nói: "Để tôi đọc số cho mà gọi." Rồi anh ta đọc cho tôi một dãy số. Sau đó cùng với người nữ bước vào trong khu trọ. Tôi cảm ơn họ rồi ngay lập tức bấm số. Ở đầu dây bên kia một giọng nữ nghe máy: "Alo, ai vậy? Chị có phải là chủ nhà trọ Bạch Nguyệt không ạ?" "Phải rồi, có gì không em?"
Dạ em muốn thuê phòng, không biết là bên mình còn phòng không ạ? Còn chứ em, chờ chị một lát chị qua. Tôi vâng dạ rồi tắt máy nhìn vào trong khu nhà trọ. Khu trọ này gồm 5 tầng, đứng từ cổng nhìn vào tôi cảm thấy lạ. Vì thoạt nhìn thì có vẻ như cổng vào được làm từ sau nhà, chứ không phải là ở phía trước. Quan sát một hồi thì tôi thấy có bậc thang đi lên, nghĩ trong đầu. Không lẽ nhà này xây theo kiểu hình hộp? Quan sát khu trọ một hồi thì có tiếng xe máy tiến lại gần. Tôi ngoảnh lại thì một người nữ lên tiếng. Em đang muốn thuê trọ hả? Tôi gật đầu trả lời. Vâng ạ. Vào đây em. Tiến vào bên trong, chị ta dẫn tôi vào phòng quản lý rồi nói. Ngồi đi em. Bỏ chiếc ba lô, tôi ngồi xuống bên bàn uống nước. Chị không ở đây à? Mời tôi ngồi xuống, chị ta quay sang bàn làm việc, cúi xuống ngăn bàn tìm thứ gì đó. Vừa tìm chị ta vừa trả lời. Không em, chị ở nhà của chị ở phía ngoài kia. Em ở một mình hả? Tôi liền vâng dạ một câu rồi ngó nghiêng xung quanh. Chị ta lục lọi một hồi, tay cầm một quyển sổ và một chiếc bút đặt xuống bàn rồi nói. Chị là Nguyệt, chủ nhà trọ ở đây. Có gì em cứ liên lạc với chị qua số điện thoại này. Không đợi tôi nói gì, chị ta nói. Em cho chị xem chứng minh thư được không? Tôi gật đầu, sau đó lấy chứng minh thư cho chị ta xem. Nhìn vào chứng minh thư, chị ta liền ghi tên tuổi và địa chỉ của tôi ra quyển sổ, sau đó nói. Nội quy của nhà trọ em có thể đọc trên cửa phòng. Mỗi phòng chỉ đều dán ở một bản nội quy. Giờ thì đi xem phòng, sau đó tính sau em mà. Nói xong thì chị ta cầm cuốn sổ đi ra ngoài. Tôi cũng ngay lập tức xách ba lô và đi theo sau. Tiến vào trong nhà trọ, vừa đi lên tôi vừa để ý. Quả nhiên những gì tôi suy nghĩ là đúng. Nhà trọ này được xây dựng theo kiểu hình hộp. Ở giữa là lối đi lại và cầu thang được làm chính giữa của khu nhà trọ. Còn ở hai bên là các phòng trọ được làm đối diện cửa ra vào với nhau. Vì xây dựng theo kiểu hình hộp cho nên ánh nắng không thể chiếu vào bên trong, khiến cho nhà trọ này có vẻ âm u và lạnh lẽo. Lên đến tầng thứ 4 thì chị ta chỉ về phía một căn phòng rồi nói. Ở những tầng dưới thì đều có người trọ rồi, thế nên em chịu khó ở tầng 4 nha. Tôi vâng dạ một tiếng rồi đi theo chị ta tiến về phía căn phòng. Đến trước cửa phòng tôi mở ra. Tôi thoáng có chút ngạc nhiên. Giữa mùa hè oi ả của miền Bắc, khi tiến vào bên trong phòng thì nó lại lạnh ngắt hơn tôi nghĩ. Đi thêm vào bên trong, tôi nhìn ngó một lượt khắp căn phòng. Phòng ở đây khá là rộng rãi, phòng còn mới và hơn nữa nhà vệ sinh được làm tách xa nhau. Cũng vì điều này mà tôi khá ưng ý với phòng trọ ở đây. Vì thường thì nhiều nhà trọ khác họ làm nhà vệ sinh phía bên trong của phòng trọ. Làm như vậy khi vệ sinh xong thường để lại những mùi hôi khắp căn phòng. Còn ở đây nhà vệ sinh làm phía sau và có cửa ngách và một khoảng trống nhỏ trước cửa nhà vệ sinh, tiện cho việc để rác. Xem xét phòng và làm một vài thủ tục tiền nong, tôi quay lại dọn dẹp phòng để chuẩn bị cho cuộc sống mới ở đây. Sau 2 tiếng hì hục dọn thì cũng xong. Tôi thở phào, sau đó nhặt đồ để đi tắm rửa cho tỉnh táo. Bước vào trong nhà vệ sinh lần này tôi mới để ý. Trong nhà vệ sinh có một tấm gương khá lớn được gắn ở trên tường. Đứng trước gương vuốt tóc tôi tự hỏi, ai mà đẹp trai vậy chứ? Nói xong tôi liền cười tự mãn, quay sang treo quần áo lên móc rồi bắt đầu tắm rửa. Đang xả nước lên người, mắt nhắm mắt mở, nhìn về phía chiếc gương thì bất giác tôi giật mình. Một bóng người vừa vụt biến mất sau tấm gương đó. Vội vàng tắt nước, vuốt mặt mấy lần nhìn lại thì tấm gương vẫn hoàn toàn bình thường. Tôi thầm nhủ chắc hôm nay mệt mỏi cho nên sinh ra ảo giác, chứ đâu ra lại có loại ma đi rình người khác tắm như vậy. Tắm rửa xong xuôi tôi đi ra ngoài để mua đồ ăn và đồ dùng cá nhân. Ngay khi cửa phòng được khép lại thì bên trong phòng một bóng người phụ nữ từ từ hiện lên, hướng ánh mắt chằm chằm nhìn về phía của tôi. Khóa cửa xong tôi nhìn đồng hồ, lúc này là 19 giờ. Tại Cao Bằng lúc cùng giờ, trong bữa cơm gia đình của nhà ông Thức không ai nói với ai câu nào. Kể từ ngày mà người con trai của ông mất tích cho đến nay đã tròn 1 năm, mọi nỗ lực của gia đình ông đều chìm trong vô vọng. Dù đã nhờ từ chính quyền cho đến tâm linh, nhưng thứ mà gia đình của ông nhận lại không có gì khác ngoài cái lắc đầu để ngao ngán. Ngập ngừng một lúc, Duy con trai thứ hai của ông mới lên tiếng. Bố mẹ này, con muốn đi tìm anh Nhất. Hai ông bà ngạc nhiên nhìn vào Duy. Ông Thức nói, biết nó ở đâu mà tìm, đã 1 năm qua rồi, chạy biết bao nhiêu chỗ mà tìm được thông tin gì về nó đâu.
Nghe thấy bố của nó nói như vậy, Duy thở dài rồi nói: Không biết thì mới phải tìm bố ạ. Chứ biết thì làm sao phải tìm nữa. Hơn nữa anh ấy cũng mất tích lâu rồi. Dù sống thì cũng phải thấy người, chết phải thấy xác chứ bố. Thế con nói như vậy, Duy vội hỏi: Thế con định tìm như thế nào? Nhìn mẹ, Duy trả lời: Con cũng chưa biết phải làm thế nào nữa. Nhưng cứ đi thì biết mẹ à. Với lại... Duy định nói gì đó nhưng nó ngập ngừng rồi lại thôi. Sợ nói ra hai ông bà lại buồn. Thế bố mẹ nhìn mình khó hiểu, Duy liền nói: Mà thôi, con quyết rồi, con tính là mai con đi. Thế còn quả quyết như vậy, hai ông bà cũng không muốn ngăn cản. Ông Thức thì đặt đũa xuống rồi nói: Con muốn thì cứ đi, biết đâu lại tìm được thông tin gì của anh, miễn sao có sức khỏe là được rồi. Nói xong thì ông lại lên phía nhà trên. Duy cũng thở dài buông bát đi lên phòng. Cậu con út thì ngơ ngác nhìn mẹ rồi hỏi: Anh Nhất đi đâu mà phải tìm hả mẹ? Bà Hoa liền cười xoa đầu con rồi nói: Anh Nhất hư đi chơi không biết trở về, cho nên là anh Duy phải đi tìm. Con không được hư như anh Nhất, nghe chưa? Nói xong thì bà chờ cho con ăn. Dọn dẹp xong bà lên phòng của Duy. Phía trên phòng, Duy đang nhặt đồ chuẩn bị cho chuyến đi của ngày hôm sau. Ở phía cửa, bà Hoa đi vào rồi cất tiếng hỏi con: Mai đi luôn sao? Sao không để vài bữa nữa rồi đi? Nghe mẹ nói như vậy, Duy quay sang nhìn mẹ rồi trả lời: Thôi mẹ ạ, mai con đi sớm, chứ thấy bố mẹ buồn rầu như vậy con cũng không có đành. Nói thì nói như vậy, chứ thực ra là suốt mấy ngày hôm nay, Duy luôn mơ thấy anh của mình trở về, đứng ở ngoài cửa vừa khóc vừa nói: Cứu anh với Duy ơi. Đang nhặt quần áo từ trong tủ thì bất ngờ một vật nhìn như là đầu người rơi bịch xuống đất, lăn lồng lốc về hướng của bà Hoa. Vừa nhìn thấy, bà Hoa đã thét lên kinh hãi. Một cái đầu đầy đủ ngũ quan và mái tóc dài bù xù đang nằm ở dưới sàn nhà mà hướng mắt về phía của bà. Nghe thấy tiếng hét của mẹ, Duy vội vàng quay ra rồi hỏi: Sao vậy mẹ? Bà Hoa lắp bắp chỉ tay vào cái đầu mà nói: Cái gì thế này? Duy nhìn theo hướng tay của mẹ chỉ, nó liền bật cười: Chỉ là cái đầu mẫu để vẽ tranh thôi mẹ. Nói xong Duy cúi xuống nhặt cái đầu giả lên khua khua trước mặt của mẹ. Bà Hoa nhăn mặt nói: Sao không bỏ nó ở ngoài mà đút vào trong tủ làm gì? Là mẹ giật hết cả mình, cứ tưởng đâu... Nói đến đây thì bà dùng mình không dám nghĩ tiếp, đặt cái đầu giả sang bên cạnh Duy trả lời: Hôm bữa tiện tay cho nên con vứt vào đó, mà lại quên không có nhớ bỏ ra. Mà thôi, muộn rồi, mẹ cũng nghỉ đi. Bà Hoa ậm ừ đang định quay lưng đi thì sực nhớ. Bà đưa một hộp bưu phẩm cho Duy. À, con có bưu phẩm này. Duy cau mày hỏi: Của ai vậy mẹ? Bà Hoa lắc đầu trả lời: Mẹ cũng không biết nữa, không có tên người gửi. Thôi con ngủ sớm đi, rồi mai làm gì thì làm. Đưa hộp bưu phẩm cho con xong, bà Hoa quay lưng đi xuống nhà. Còn một mình Duy ở trong phòng với hộp bưu phẩm. Đặt xuống bàn, Duy lấy dao rạch ra xem ở bên trong có gì. Vừa mở ra, Duy tròn mắt ngạc nhiên. Bên trong hộp chỉ có vỏn vẹn một tờ giấy to bằng bàn tay và một chiếc USB. Mở cái tờ giấy ra xem, lật qua lật lại, Duy gãi đầu khó hiểu, nó lẩm bẩm: Cái gì thế này? Trên tờ giấy là một dãy số và những chữ khó hiểu: 11 9 0 36 50 11 76 4 243 13 46 76 11 9 21 3714 13 0. Và cuối cùng là 4 chữ được viết một cách vội vàng: Ngải nhân báo thù. Sau một hồi suy nghĩ nhưng cũng không thể hiểu được những con số đó là gì, Duy đành bỏ tờ giấy qua một bên, cắm chiếc USB vào máy tính. Vừa mở tập tin, Duy đã bực mình chửi đồng: Mẹ nó, chả lẽ lại bị thằng nào nó chơi? Trong USB đó chỉ duy nhất có một đoạn phim dài tròn 1 phút. Nhấn chạy đoạn phim đó, Duy hết sức bất ngờ. Đoạn phim khá nhiễu và mờ ảo, trông không khác gì một bộ phim kinh dị là mấy. Duy chăm chú nhìn vào đoạn phim. Hình ảnh một cô gái đi dọc theo hành lang của một tòa nhà nào đó. Phía sau cô ta có một người đang đi theo với một bộ dáng vô cùng quái dị. Nhưng thứ làm cho Duy để ý nhất là chiếc vòng tay của người phía sau. Đang cố căng mắt nhìn cho thật kỹ thì Duy giật mình suýt nữa kêu lên. Một khuôn mặt lông lá với cái miệng đỏ lòm đầy máu, cộng thêm 2 chiếc răng nành và đôi mắt đỏ rực, làm cho khuôn mặt đó càng thêm quái dị. Hình như Duy nghe thấy giọng nói trong máy tính phát ra,
Nhưng do bị giật mình cho nên Duy không nghe được rõ. Tôi lại đoạn phim, Duy cố gắng lắng tai. Một giọng nói ồm ồm phát ra: "Cứu anh!" Đến lúc này Duy đã hiểu, chiếc vòng tay đó chính là chiếc vòng mà anh trai của mình hay đeo. Có tìm kiếm trong USB nhưng không có gì ngoài đoạn phim đó. Duy quay đi quay lại hết cầm tờ giấy để xem lại, quay ra xem đoạn phim. Nhưng mà cuối cùng nó cũng không thể hiểu được những gì trên tờ giấy và đoạn phim. Thở dài tắt máy tính rồi lăn ra giường. Nằm trên giường miên man trong dòng suy nghĩ. Duy đã ngủ thiếp đi lúc nào không biết. Tiếng gõ cửa ở bên ngoài làm cho Duy giật mình tỉnh giấc. Lật đật chạy ra mở cửa một cách khó chịu. Chỉ nghĩ mẹ mình gõ cửa, Duy mới nói: "Sao đấy mẹ, con đang ngủ mà." Ngáp ngắn ngáp dài mở cửa, kéo cánh cửa ra. Duy ngó nghiêng ở bên ngoài, nhìn quanh quất một hồi nhưng ở bên ngoài không hề có một bóng người. Bực mình, Duy đóng sầm cửa quay trở lại giường. Vừa đặt lưng xuống thì một giọng nói ồm ồm phát ra từ cái đầu già mà hồi tối Duy đã bỏ trên bàn cạnh đầu giường: "Nó giết anh rồi Duy ơi!" Vì đang nằm nghiêng cho nên mặt của Duy đối diện với mặt của cái đầu già. Chính vì vậy mà khi nhìn thấy miệng của cái đầu già mấp máy với chất giọng nói ồm ồm đã khiến cho Duy vô cùng kinh hãi. Thế nhưng khi nghe thấy những lời nói đó, Duy ngay lập tức ngồi bật dậy, cố lấy lại bình tĩnh. Duy lắp bắp hỏi: Anh Nhất phải không? Có chuyện gì mà anh nói cho em biết đi." Dù đã cố gắng giữ bình tĩnh, nhưng khi cái đầu già đó mấp máy miệng nói, vẫn khiến cho Duy rùng mình. Vẫn giọng nói ồm ồm đó: "Nó giết anh rồi, bác Ninh. Hãy nhớ lấy, anh phải đi rồi." Câu nói vừa dứt thì từ hai hốc mắt và miệng của cái đầu già đó không ngừng tuôn ra những dòng máu đặc quánh. Nhìn thấy một màn này, Duy không khỏi sợ hãi, nhưng Duy vẫn cố gọi: "Khoan đã anh Nhất, em còn chưa hỏi xong mà anh Nhất." Bật dậy, Duy thấy mình đang nằm ở trên giường, mồ hôi toát ra ướt hết cả áo. Thở hổn hển, Duy nhận ra vừa rồi chỉ là một giấc mơ. Thế nhưng mọi thứ quá thật, thật đến nỗi cảm giác run sợ vẫn còn in đậm trong đầu của Duy. Bật điện thoại lên, đồng hồ lúc này đã điểm 12 giờ đêm. Cùng lúc đó tại Quế Võ Bắc Ninh, tôi đang ngồi trên giường cùng với chiếc laptop, tay thì không ngừng lướt trên bàn phím, vang lên những tiếng lách tách. Dù đã qua 12 giờ nhưng tôi vẫn cố viết nốt phần cuối của bộ truyện mới. Hòa cùng với tiếng bàn phím của tôi là tiếng dép loẹt quẹt ở ngoài hành lang. Tiếng dép cứ đi qua đi lại ở phía ngoài khiến tôi chú ý, trong đầu thầm nghĩ: quái lạ, lúc nãy đi ra ngoài mua đồ thì mình thấy người ta đi làm hết rồi cơ mà. Nhưng nghĩ lại, có thể người ta ra ngoài rồi về, cho nên tôi không lấy làm lạ. Nghĩ vậy cho nên tôi gạt tiếng dép đó qua một bên mà chuyên tâm vào công việc của mình. Cầm cùi một lúc thì cũng xong. Tôi đứng dậy vươn vai, thở dài một tiếng rồi miệng lẩm bẩm: cuối cùng cũng xong. Tôi quay lại gấp cái laptop rồi cúi người đút vào cái ba lô ở dưới chân giường. Đang cúi người loay hoay thì một cơn gió lạnh thoảng qua khiến cho tôi rùng mình nổi cả gai ốc. Ngẩng đầu lên, một cảm giác hoang mang và khó hiểu hiện lên trong đầu của tôi. Tất cả cửa phòng đều đã được đóng kín, vậy mà không hiểu sao vẫn có gió lùa vào trong phòng. Mặc dù từ lúc đặt chân vào trong phòng trọ ở đây, tôi đã thấy có nhiều điều gì đó kỳ lạ. Tuy rằng nhà trọ ở đây bị che khuất bởi những khu nhà trọ khác ở xung quanh, cộng thêm việc được thiết kế theo kiểu hình hộp khiến cho ánh nắng không thể chiếu vào trực tiếp trong khu nhà trọ. Thế nhưng với thời tiết như thiêu đốt của mùa hè mà khu nhà trọ này vẫn mát mẻ một cách khó hiểu. Nhưng cũng vì thế cho nên tôi mới quyết định trọ ở đây. Đến lúc này thì cảm giác lo sợ đã làm cho tôi quên rằng ở bên ngoài tiếng dép vừa rồi vẫn không ngừng vang lên. Đặt lưng xuống giường, tiếng bước chân ở bên ngoài kéo tôi thoát khỏi dòng suy nghĩ. Đến lúc này tôi mới để ý tới tiếng bước chân ở bên ngoài. Không hiểu người ở ngoài kia đang làm gì mà cứ đi đi lại lại ở ngoài hành lang. Bước xuống giường, tôi mở cửa để xem người đó là ai. Thò đầu nhìn về phía cầu thang đi xuống, tôi nhìn thấy một người phụ nữ đang theo cầu thang đi xuống. Người đó đi khuất dần ở cầu thang cho đến khi tôi chỉ còn nhìn thấy phần đầu và mái tóc thì người đó đột nhiên dừng lại. Người phụ nữ đó từ từ ngoảnh mặt về phía của tôi. Vừa nhìn vào khuôn mặt của người đó, tôi thất kinh hồn vía. Dưới ánh sáng lập lòe từ tầng dưới hắt lên, trong mắt của tôi là một khuôn mặt nát bấy đang từ từ giữa ra.
đôi mắt sâu hoắm đen ngòm đang nhìn thẳng về phía phòng nơi tôi đang đứng. Vội vàng đóng sầm cửa, tôi lùi lại ngồi bệt xuống giường. Hồn vía đã chạy đi 4 phương 8 hướng. Còn chưa kịp hoàn hồn thì tiếng gõ cửa vang lên, làm cho tôi thêm một lần nữa giật mình kinh hãi. Giọng của một người nữ ở bên ngoài gọi vào: "Này anh ơi, mở cửa ra đi." Quá sợ hãi, tôi liền mở cửa tính chạy ra ngoài. Ra đến cửa ban công, thò đầu qua chấn xong tôi mới nhớ là mình đang ở tầng 4. Cuống cuồng không biết phải làm gì, tôi quyết định đánh liều đi ra mở cửa. Cố giữ cho mình bình tĩnh nhất có thể, tôi mở chốt cửa. Cửa vừa được mở thì tôi sững người. Ở bên ngoài cửa không phải là một người với một gương mặt dập nát, mà thêm vào đó là một cô gái xinh xắn đang đứng ở cửa nhìn tôi một cách khó hiểu. Thế tôi đã chịu mở cửa, cô ta liền hỏi: "Sao anh nhìn tôi như là nhìn thấy ma vậy?" Tôi liền ấp úng gãi đầu nói: Làm gì có đâu." Cô ta nhìn tôi một lượt rồi nói: "Không có, mà nãy giờ tôi vừa quay mặt lại, anh đã tái mét hết cả. Mắt thì trợn tròn, đã thế lại còn vội vàng đóng cửa sầm lại. Mà tôi ghê đến vậy sao?" Nói xong thì cô ta giận dữ bỏ đi vì không để cho tôi kịp nói lời nào. Lắc đầu đóng cửa leo lên giường nằm, tự hỏi những gì tôi vừa thấy là ảo giác hay là thật. Chìm trong dòng suy nghĩ, tôi từ từ đi vào giấc ngủ. Tiếng cãi nhau ầm ĩ ở phòng bên làm tôi tỉnh giấc. Sau khi vệ sinh cá nhân thì tôi xách ba lô rời khỏi phòng. Tiếng cãi cọ nãy giờ vẫn chưa có dấu hiệu dừng lại. Vừa khóa cửa tôi vừa lắc đầu, mới sáng ra đã ầm ĩ hết cả khu nhà trọ. Đi qua cửa phòng đó tôi liếc nhìn vào bên trong, thì ra những tiếng cãi nhau đó lại chính là cặp mà hôm trước đã cho tôi số điện thoại của chủ trọ. Bỏ qua những tiếng cãi vã lại phía sau, tôi quay mặt đi. Ở phía sau lưng nơi căn phòng đó, tiếng cãi vã đang ngưng lại. Ở trước cửa phòng, một dòng máu nóng hổi đặc sệt đang từ từ chảy qua khe cửa. Chiều ngày hôm ấy, tôi đang trên đường trở về phòng, bất chợt tôi bắt gặp một dáng người quen quen. Tiến lại gần phía người đó, tôi mới ngỡ ngàng: "Duy đấy phải không?" Duy quay lại nhìn tôi, bỏ khẩu trang. Duy liền nói: "Ôi Lâm, xuống đi từ bao giờ?" Hai thằng tay bắt mặt mừng. Tôi liền hỏi Duy: "Mày xuống à, có chỗ ở chưa?" "Tao chưa." "Thế thì về ở với tao." "Thật hả? Nếu vậy thì tốt quá." "Chả nhẽ lại đùa. Nếu vậy thì tốt quá rồi." Nói rồi cả hai thằng tôi vừa đi vừa nói đủ thứ chuyện. Vừa về đến phòng tôi ngạc nhiên, không hiểu có chuyện gì mà khu nhà trọ của tôi tập trung rất đông người. Thế vậy Duy quay sang hỏi: "Trọ mày đông người vậy à?" "Ta không biết nữa, ta mới ở đây có ngày hôm qua." Đi dần lên tầng 4, tôi và Duy vô cùng kinh ngạc. Ở tầng 4 có rất đông người đang bâu kín lại một căn phòng. Có lách vào bên trong thì lần này tôi kinh hãi: "Sao thế này? Có chuyện gì vậy? Có người chết." Ở trong phòng đó có một cô gái nằm giữa một vũng máu đã đông đặc. Trên cổ và thân thể là vô số những vết đâm chém. Treo lủng lẳng ở trên là xác của người nam, với đôi mắt đang mở trừng trừng, cảnh tượng vô cùng khiếp đảm. Còn đang bần thần thì Duy tiến lại gần kéo tôi rồi nói: "Thôi về phòng đi." Quay trở về phòng chờ cho Duy cất đồ lại tắm rửa xong tôi mới nói: "Tao xin lỗi nha, ta không biết khu nhà trọ lại có người chết." Duy nhìn tôi mỉm cười: "Không sao đâu, có phải chết trong phòng của mình đâu." Tôi thở dài rồi nói: "Thì biết vậy nhưng mà... mà mày xuống đây làm gì hay là đi chơi vậy?" Nói xong tôi nhìn nó chờ đợi câu trả lời. Duy ngập ngừng một lát, sau đó nó lắc đầu trả lời: "Không, tao xuống đây để tìm anh trai của tao, chứ không làm hay là chơi bời gì cả." Tôi ngạc nhiên: "Mày có thông tin gì về anh ấy rồi sao?" Duy gật đầu rồi lại lắc đầu. Nó nói: "Ta cũng không biết đó có phải là thông tin không nữa." Tôi liền cau mày hỏi: "Nghĩa là sao? Mày nói rõ xem nào." Nó thở dài, sau đó đứng dậy đi ra ngoài ban công. Đứng hồi lâu nó không trả lời mà quay trở lại hỏi tôi một câu không hề có liên quan: "Mày có tin vào ma quỷ không Lâm?" Tôi tiến lại phía của Duy rồi hỏi: "Sao mày lại hỏi vậy?" Duy buồn bã trả lời: "Thật ra thì thời gian gần đây ta luôn mơ về anh ấy. Nhưng mà anh ấy chỉ đứng ở cửa phòng và luôn miệng nói là nó giết anh rồi Duy ơi. Tao sợ rằng..." Nói đến đây thì Duy ngưng lại, quay ra nhìn bóng tối ở ngoài ban công. Hai thằng tôi rơi vào trong trầm lặng. Trong đầu của mỗi người đang theo đuổi những suy nghĩ khác nhau.
Một lúc sau thì Duy lên tiếng hỏi: Mày có suy nghĩ gì về cái chết của hai người kia không? Tôi nhìn nó nghi hoặc hỏi: Hai người nào? Duy quay sang nhìn tôi: Thì hai người phòng bên. Ta cũng không biết, cái đấy phải nhờ công an họ kết luận sao đã. Mà sao mày lại hỏi vậy? Ta thấy cái chết của họ không bình thường. Mày thấy gì lạ sao? Ta thấy thấp thoáng trong phòng đó có những làn khí màu xám đen. Nãy giờ tao nghĩ mãi mà không biết nó là gì cả. Tôi khó hiểu hỏi: Màu xám đen? Phải là màu xám đen, nhìn như là âm khí và oán khí vậy đó. Tôi bật cười: Thì phòng có người chết nên có âm khí thì có gì lạ. Duy liền chép miệng nói: Thì cũng vì thế cho nên ta mới thấy khó hiểu. Nếu mà cả hai đều đã chết thì họ oán hận ai? Hay là có vong hồn nào đó mang oán hận đã hại hai người họ? Tôi cau mày nói: Nếu vậy thì lạ thật đấy. Duy quay trở lại giường, sau đó hỏi tôi: Mấy ngày qua họ có cãi cọ gì không Lâm? Tôi liền gật đầu nói: Có, sáng nay họ có cãi vã, nhưng cũng chỉ mới sáng nay vậy thôi. Vậy thì cũng lạ thật. Thế Duy cứ cầu có suy nghĩ về chuyện gì đó. Tôi liền chép miệng xua tay nói với nó: Thôi, cái chuyện này để công an họ lo đi, chứ mình lo chuyện của người ta làm gì. Duy liền lắc đầu rồi nói: Tại tao thấy lạ mà thôi. Nói thêm một chút nữa thì tôi nhặt đồ đi tắm. Cuộc nói chuyện vừa kết thúc thì bên ngoài cửa, bóng dáng của một người nữ đang đứng nghe nãy giờ, đang đi khuất vào trong bóng tối của hành lang. Còn ở một nơi khác, một lão già gầy gộc, một đôi mắt đen sì sâu hoắm, vừa đi vừa đưa tay bấm độn cười lên một cách vui mừng. Nó xuất hiện rồi, quỷ vương chuyển kiếp đã xuất hiện. Chỉ cần có được kẻ mang linh hồn quỷ vương, ta sẽ trở nên bất bại. Đêm hôm đó tôi đang mê man trong giấc ngủ thì tiếng lạch cạch phía ngoài ban công làm cho tôi tỉnh giấc. Ngáp ngắn ngáp dài bước xuống giường tiến lại kéo cửa ngách ra, thì ở bên ngoài không hề có bất cứ thứ gì, kể cả một con chuột cũng không có. Kéo cánh cửa lại tôi quay trở lại giường. Thế nhưng mà vừa thiu thiu đi ngủ thì một cơn gió lạnh thốc từ ngoài cửa lớn làm cho tôi rùng mình. Đã quen với những cơn gió bất chợt như vậy cho nên tôi cũng không lấy làm gì lạ. Tiếng lạch cạch lại tiếp tục vang lên, nhưng mà lần này là ở cửa ra vào. Tiếng động ngày một lớn khiến cho tôi chột dạ. Ai đang cạnh cửa vậy? Tôi muốn mở mắt ra xem có chuyện gì, nhưng hai mí mắt cứ díu lại. Cố gắng hết sức để mở mắt thì tôi lờ mờ nhìn thấy một bóng người nữ từ từ tiến lại gần giường. Tiến đến cạnh giường của tôi thì người đó đứng lại nhìn tôi rồi nói: Cứu tôi với. Tiếng nói âm u lạnh lẽo cứ văng vẳng vang lên. Người đó lặp đi lặp lại câu nói thêm mấy lần, rồi chỉ tay về phía của Duy và nói một câu, sau đó hét lên rồi biến mất. Anh trai của nó. Người đó vừa biến mất thì một cảm giác đau rát ở má làm tôi bật dậy. Ngồi ở trên giường thở dốc, mồ hôi túa ra ướt hết lưng áo từ bao giờ. Duy nhìn tôi lo lắng rồi hỏi: Mày sao vậy? Mơ thấy cái gì mà ú a ú ớ, gọi mãi không có thấy. Tao sợ quá cho nên đành phải tát cho mày tỉnh lại. Tôi vừa thở mạnh vừa trả lời: Tao mơ thấy ác mộng mày à? Duy lo lắng nhìn tôi: Ác mộng? Mày mơ thấy cái gì mà trông thất thần vậy? Tôi ôm đầu cố nhớ lại giấc mơ vừa rồi nhưng không thể. Trong đầu tôi chỉ loang loáng một chút hình ảnh rời rạc. Thế tôi như vậy, Duy liền vỗ lưng tôi rồi nói: Không nhớ được thì đừng có cố, ngủ đi. Tôi gật đầu rồi nằm xuống ngủ tiếp. Đồng hồ lúc này đã điểm 3 giờ sáng. Một tuần sau tôi lại giật mình tỉnh giấc. Suốt mấy ngày qua giấc mơ đó cứ lặp đi lặp lại, nhưng tôi lại không thể nhớ được những gì diễn ra trong giấc mơ. Thế tôi tỉnh giấc, Duy ngồi dậy rồi hỏi: Lại gặp ác mộng à? Tôi gật đầu nói: Nhưng mà tại sao? Tại sao không thể nhớ được bất cứ thứ gì trong giấc mơ là sao? Cứ tỉnh dậy là tao như bị xóa đi ký ức vậy. Duy nhìn tôi lắc đầu rồi nói: Chắc không sao đâu, chắc là mày vẫn ám ảnh bởi cái chết của hai người kia. Nghe Duy nói như vậy tôi liền nói: Ta cũng không hiểu sao nữa mà cái chuyện đó đã qua được 1 tuần rồi. Không lẽ tao lại bị ám ảnh lâu tới vậy? Duy nhìn tôi vỗ vai: Thôi đừng nghĩ về cái chuyện đó nữa, càng nghĩ thì lại mơ càng nhiều. Dù gì thì công an họ cũng có kết luận rồi. Tôi phì cười mà nói: Mày thấy hai thằng mình có khùng không? Sao không? Mày thử nghĩ đi. Hai người họ không thân thích gì với mình cả, vậy mà tao với mày lại đi lo chuyện của người ta. Nhỉ. Nói xong hai thằng cùng mỉm cười và nhìn nhau.
Sáng sớm những tiếng ồn ào của những người xung quanh phòng, những tiếng gọi nhau ý ới làm cho tôi và Duy tỉnh giấc. Vệ sinh cá nhân xong tôi cùng Duy ra ngoài để dò tìm thông tin của anh trai Duy. Xong rồi cả buổi sáng nhưng tất cả những gì tôi và Duy nhận được chỉ là hai từ vô vọng. Đang trên đường quay trở về phòng thì hai thằng tôi vô tình bắt gặp một vụ va chạm giao thông. Xung quanh mọi người đang tụ tập lại để bàn tán. Thế vậy tôi cùng Duy tiến lại gần để xem. Đến nơi thì tôi ngạc nhiên. Trước mắt của tôi không phải là cảnh máu me be bét, mà là cảnh một cô gái đang rối rít xin lỗi một người phụ nữ trung niên. Cô cho cháu xin lỗi ạ, có gì thì cháu đền tiền cho cô. Người phụ nữ trung niên đó không những không nghe mà còn gào lên thảm thiết. Ôi trời đất ơi, cứu tôi với. Nó tông tôi muốn chết mà nói đền tiền là muốn chạy đi ngay. Vừa nghe thấy câu nói cứu tôi với, tôi có cảm giác như có gì đó nghe quen, nhưng mà tạm thời không thể nhớ ra được. Tôi đang cầu có suy nghĩ thì Duy liền tiến đến phía của hai người. Không hiểu Duy đang muốn làm gì, nhưng mà tôi cũng nhanh chân đi theo nó. Lại gần cô gái kia tôi mới giật mình nhận ra cô gái đó không ai khác chính là cô gái mà tôi đã hoa mắt nhìn nhầm ở cầu thang hôm trước. Nhận ra cô ta tôi liền nói: Ồ, là cô sao? Là anh. Duy ngạc nhiên nhìn hai chúng tôi. Hai người quen nhau? Có, không. Duy khó chịu. Vậy là có hay là không? Tôi không biết phải nói với Duy thế nào. Thì cũng mà thôi, có gì thì về tôi kể cho nghe xong. Mất thời gian với ông quá. Nói xong thì Duy quay sang hỏi chuyện thì mới biết. Thì ra cô trung niên kia đi từ ngõ ra, nhưng không may đâm phải xe của cô gái mà ngã ra đường. Không biết là có bị thương tích gì không, nhưng cô trung niên cứ nằm lăn ra đường mà kêu gào. Nghe đến đây thì Duy liền vỗ vai của tôi rồi nói: Mày có cách gì giúp người ta không? Tôi gật đầu quay sang nhìn cô gái kia với một vẻ mặt nhằm nhở rồi nói nhỏ: Cô tên gì vậy? Cô ta nhìn tôi với một vẻ khó hiểu nhưng vẫn trả lời: Tôi tên là Liên. Tôi gật đầu sau đó quay sang nói: Đồng chí Liên, sao đang trong giờ làm nhiệm vụ mà đồng chí lại ở đây? Nói xong tôi nháy mắt với Liên, nhưng hiểu ý Liên cũng nói: Dạ người ta không cho tôi đi thưa thủ trưởng. Nghe tới đây thì tôi trợn tròn mắt, không ngờ Liên lại có thể phối hợp ăn ý với tôi như vậy. Thù vẻ mặt ngạc nhiên lại, tôi cố tỏ ra nghiêm nghị: Đồng chí gây ra tai nạn thì phải giải quyết sao cho thỏa đáng chứ. Bà trung niên kia vừa nghe thấy vậy thì liền gào lớn: Đấy mọi người xem, công an mà gây tai nạn xong định đền tiền là thôi, tôi chết mất. Nghe vậy tôi nhếch mép cười trong đầu: Mẹ kiếp, thì từ nãy đến giờ bà cũng làm tiền người ta chứ có tốt đẹp gì đâu. Tôi quay sang nhìn cô trung niên rồi hỏi: Cô có bị thương nặng gì không? Ôi rồi ôi, lưng của tôi đau đến chết rồi. Đồng chí công an phải giải quyết cho tôi, không là tôi không để yên đâu. Tôi gật đầu nói: Bây giờ cháu giải quyết như thế này, cô xem có hợp lý hay không. Cô gái này sẽ đền cho cô một khoản tiền cho cô đi tự khám, hoặc là bây giờ cháu cùng với đồng nghiệp đưa cô đi. Nếu có thương tích cháu sẽ giải quyết theo pháp luật, còn nếu không cháu sẽ phạt cô về cái tội cản trở người thi hành công vụ. Cô nghĩ thế nào? Thì tôi tự đi khám cũng được rồi. Thế bà ta nói vậy tôi liền cười thầm trong bụng. Tôi lại tưởng là bà muốn kiện người ta. Giải quyết xong Liên cảm ơn tôi rồi xin đi trước có việc. Tôi liền cười xua tay, sau đó cùng Duy trở lại phòng trọ. Vừa đi tôi vừa nghĩ lại câu nói vừa rồi của bà cô Chí Phèo hồi nãy. Đứng khựng lại tôi vui mừng nói: Đúng rồi, là nó, là giấc mơ. Mày sao vậy? Tao nhớ ra giấc mơ mấy ngày qua. Như nào kể tao nghe. Tao không nhớ được tất cả diễn biến, nhưng mà tao nhớ mang máng có hai câu nói: Cứu tôi với và anh trai nó. Nghe xong Duy lẩm bẩm: Không lẽ nào... Thế Duy lẩm bẩm như vậy tôi liền hỏi: Sao vậy Duy? Duy liền trả lời: Về phòng đi rồi nói. Về đến phòng tôi liền hỏi: Rồi về đến phòng rồi đấy mày nói đi, mày đã phát hiện được cái gì? Kéo quạt lại gần Duy ngồi lên giường, sau đó nói: Mày nghĩ cái chết của hai người phòng bên có liên quan gì tới anh của ta không? Tôi ngạc nhiên khi thấy Duy hỏi như vậy. Sao thế được chứ? Chả phải mà nói là trước khi xuống đây mày hay mơ thấy anh mày sao? Nếu mà mơ thế như vậy thì có thể anh ấy đã... Nếu vậy thì làm sao hai người họ có liên quan tới anh ấy được? Duy gật đầu sau đó nói: Vậy mày nói xem, sao hồn ma kia lại nhắc tới anh tao? Tôi lắc đầu: Ta cũng không biết nữa, nhưng mà hồn ma đó liệu có phải là hai người họ không? Hay là hồn ma của một ai khác? Hơn nữa cái chết của hai người kia bên phía công an họ kết luận là giết người xong tự tử rồi còn gì. Nhưng nếu mà họ không chết theo cách bình thường thì sao?
Không bình thường, nghĩa là sao? Nghĩa là họ chết bởi những thứ tâm linh. Mày thử nghĩ lại xem, tại sao hồn ma đó cứ nhắc đến anh của tao là lại gào lên thảm thiết rồi biến mất. Tại sao mày tỉnh dậy mà không nhớ được gì cả? Chỉ có một lý do duy nhất, là kẻ nào đó không muốn cho tao với mày biết. Tôi gật gù, sau đó nói tiếp lời của Duy. Ý của mày là đã có kẻ khống chế vong hồn đó, nhưng vong hồn đó có thể đã trốn ra hoặc dùng một cách nào đó để đến tìm tao trong giấc mơ. Duy ngẫm nghĩ một hồi rồi nói. Không, nếu trốn ra thì cũng chỉ được 1-2 lần mà thôi. Có thể kẻ đó đang có ý đồ khác. Là ý đồ gì? Tạm thời tao chưa biết kẻ đó có ý đồ gì, nhưng mà hiện tại tao cũng đã có manh mối để tìm kiếm. Mày giúp tao chứ Lâm? Chắc chắn rồi. Tôi vừa dứt lời thì bất thình lình Duy nhảy xuống khỏi giường, làm nhanh tới phía cửa tháo chốt. Sau đó thì Duy kéo phăng cánh cửa phòng. Tôi cảm thấy khó hiểu với hành động của Duy. Tôi định cất tiếng hỏi thì Duy quay lại phía của tôi, vừa vẫy tay ra hiệu cho tôi đi theo, vừa lên tiếng suýt. Tôi gật đầu nhìn theo Duy tiến ra bên ngoài hành lang, nhưng ở bên ngoài hoàn toàn trống không, lại ngó nghiêng một hồi không thấy gì cả. Tôi quay lại thấy Duy đang đứng trước cửa phòng. Tôi tiến lại gần, sau đó liền hỏi. Có chuyện gì vậy? Dưới ánh sáng nhập nhoàng của hành lang, Duy không ngừng đảo mắt nhìn xung quanh, như đang rất cảnh giác một thứ gì đó. Duy nói. Nãy tao thấy có bóng người đứng ở ngoài cửa. Ban đầu thì tao nghĩ là người đi qua cho nên không có để tâm. Nhưng mà sau đó tao để ý thấy cái bóng đó nó thập thò ở đó mãi. Vậy mà khi tao kéo cửa ra thì lại không thấy ai cả. Tôi liền nghi hoặc nhìn Duy. Bóng người sao? Duy gật đầu. Là một bóng người nữ. Tôi hoang mang nhìn xung quanh, sau đó nói. Sao mà nhanh như vậy được chứ, hay là hoa mắt? Nghe tôi nói vậy, Duy liền quả quyết. Không thể nào, tao để ý mấy lần cái bóng đó vẫn thập thò ở bên ngoài. Không lẽ tao lại hoa mắt tới mấy lần luôn sao? Tôi liền cảm thấy khó hiểu. Nhanh đến vậy sao? Không lẽ là ma? Nói đến đây tôi bỗng chột dạ. Có khi nào là ma thật không? Chỉ nghĩ tới thôi tôi đã nổi hết cả da gà, vội kéo Duy vào trong phòng. Tôi cùng Duy quay trở vào trong phòng, bỏ lại sau lưng một hành lang heo hút và một ánh mắt đã dõi theo chúng tôi từ bao giờ. Tới ngày hôm đó tôi lại mơ thấy một giấc mơ kỳ lạ. Tôi thấy một người trên mình đầy những lớp lông dài ngoằng. Người đó đứng ở ngoài cửa chính, hướng ánh mắt đỏ rực của mình về phía của Duy. Nhìn thấy cảnh này tôi muốn hét lên nhưng không thể. Người đó nhìn vào Duy rất lâu, sau đó từ từ quay đi với một dáng đi vô cùng quái dị. Sáng ngày hôm sau tôi kể lại cho Duy nghe về giấc mơ đêm qua. Duy gật gù, sau đó nói. Đó có thể là anh tao. Vậy là ta đoán không sai. Tôi ngạc nhiên. Mày đã đoán ra cái gì? Cái đó để sau đi, giờ thì đi cùng tao. Đi đâu bây giờ? Xuống quán nước này. Tôi không hiểu những gì, nhưng mà tôi vẫn lẽo đẽo theo sau của Duy. Xuống tới nơi Duy gọi nước, sau đó tìm cách nói chuyện với chủ quán. Duy nhìn tôi. Hay là chuyển trọ đi mày, khu trọ kia vừa có người chết ta cũng thấy sợ. Nói xong nó khều khều vào chân của tôi. Không hiểu ý của nó lắm, nhưng tôi cũng xuôi theo. Ta cũng thấy ghê ghê thế nào đó. Quán cũng vắng khách, thế nên là bà chủ quán nghe vậy thì cũng xích lại gần chúng tôi hóng hớt. Hai cháu đang trọ ở nhà Bạch Nguyệt đấy hả? Duy vừa quay sang bà ta vừa gật đầu nói. Vâng, cháu đang trọ ở nhà đấy, mà ở đấy mới có người chết cho nên cháu cũng sợ. Bà ta nhìn ngó xung quanh, sau đó nói nhỏ với chúng tôi. Cô nói với hai đứa cái này, hai đứa không được bảo là cô nói nhé. Tôi và Duy gật đầu nhìn bà ta. Nhà trọ đó có ma đó. Có ma sao cô? Đúng rồi, xung quanh đây ai mà chả biết. Về con ma đó thế nào cô? Cô nghe đâu người ta nói là con ma đó nó ghê lắm. Dáng đi thì quái dị, lông lá thì lởm chởm che kín cả khuôn mặt. Mà ghê hơn nữa là có người còn thấy nó uống máu tươi. Ui, ghê vậy luôn cô. Mà ở khu cháu luôn hả? Ban đầu thì người ta nhìn thấy ở khu phía sau, nhưng mà mấy hôm nay thì người ta thấy nó xuất hiện ở bên khu có người sống rồi đấy. Mới hôm qua có người thấy chứ đâu. Vậy cái khu phía sau không có người sống hả cô? Trước thì có nhưng bây giờ thì không. Sao vậy ạ? Vì ở đó có quỷ. Có quỷ à? Dù không biết bà ta nói thật hay đang cố ý hù dọa chúng tôi, nhưng mà những lời nói của bà ta thực sự có ích cho chúng tôi ở thời điểm hiện tại. Suy nhìn bà ta rồi hỏi nhỏ. Trước đây đã từng có ai chết ở đó hả cô? Có một người nữ chết ở đó, sau này có thêm mấy người mất tích không rõ nguyên nhân, thế nên sau này mới bỏ hoang như vậy.
Tôi và Duy ngồi đó để hỏi dò thêm một lúc không được thêm thông tin gì. Hai thằng tôi đi ra khỏi quán. Nhưng thay vì trở về phòng, chúng tôi quyết định đi vòng ra phía sau để quan sát khu trọ bị bỏ hoang. Khu trọ này chắc hẳn đã rất lâu không có người tới. Chiếc khóa cổng đã rỉ sét treo trên cổng. Thỉnh thoảng lại lắc qua lắc lại vang lên những tiếng kèn kẹt đến gai người. Nhìn vào bên trong thì tôi giật mình. Khu trọ này có thiết kế y chang như khu trọ của tôi đang ở. Có khác thì chúng chỉ vì nó đang bị phủ bởi lớp rong rêu và màng nhện. Tôi tiến lại định leo lên bên trong thì Duy lôi tôi lại, nó lắc đầu nói: người khác đi qua nhìn thấy lại bảo hai đứa mình là ăn trộm đấy. Thế Duy nói như vậy tôi liền lùi lại rồi hỏi: vậy bây giờ mình phải làm sao? Duy hất tay nói: cứ về phòng đã rồi tính sau. Cùng Duy quay trở lại phòng, đi được vài bước tôi ngoái đầu nhìn lại khu trọ đó thì tôi giật mình. Một bóng người đang đứng trên tầng 4 nhìn về phía của chúng tôi là một nụ cười lạnh lẽo. Thấy tôi thất thần như vậy, Duy lay vai của tôi hỏi: mày sao đấy hả? Tôi ậm ừ không nói gì cả, vội vàng kéo Duy quay đi. Tới ngày hôm đó Duy đưa cho tôi một cái khẩu trang, sau đó hỏi: giờ mày có dám với tao sang nhà trọ kia không? Tôi cầm lấy một cái khẩu trang, sau đó cười nhằm nhở: mày nghĩ tao sợ sao? Nói là như vậy, nhưng cứ nhớ lại bóng người trong khu nhà trọ bỏ hoang mà tôi nhìn thấy sáng nay thì tôi lại cảm thấy lạnh gáy. Đeo khẩu trang và đội mũ lên đầu, tôi cùng Duy bước ra khỏi phòng tiến về khu nhà trọ ở phía sau. Vừa bước xuống cầu thang thì ở phía sau hai bóng người bịt kín mặt cũng từ đâu đi xuống. Có vẻ như mọi người ở đây rất sợ phải đi qua khu trọ này vào ban đêm. Vậy nên trên đoạn đường tiến vào trong phòng trọ, hai thằng tôi không gặp bất cứ một bóng người. Tới cửa khu nhà trọ tôi liền hỏi Duy: trèo tường à? Thế không trèo thì bay sao? Hai thằng hề hục trèo tường. Vào bên trong Duy đi trước dẫn đường. Trong không gian tối đen như mực, chỉ le lói ánh sáng từ chiếc điện thoại. Tiếng chân của hai thằng tôi nhẹ nhàng vang lên, hòa cùng với tiếng gió vu vu vang lên trong hành lang heo hút không một sự sống. Tôi run rẩy ghé sát lại gần Duy hỏi nhỏ: vào đây để làm gì vậy mày? Nghe tôi hỏi, Duy dừng lại ngoái đầu nhìn tôi rồi đáp: vào xem thử khu trọ này như thế nào mà mọi người quanh đây lại sợ đến vậy. Thế Duy nói như vậy tôi có chút sợ hãi. Liệu có ổn không? Duy nhìn tôi cười mà đáp: không chết được đâu mà sợ. Nghe thấy Duy nói như vậy tôi cũng có chút chột dạ, nhưng tôi vẫn lẽo đẽo theo Duy tiến vào bên trong. Vừa đi chúng tôi vừa quan sát hai bên. Khu nhà trọ này tuy mới chỉ bị bỏ hoang khoảng 2 năm trở lại đây, thế nhưng từ lúc tiến vào trong cho đến bây giờ, tôi không thể tin được với khoảng thời gian như vậy mà khu nhà trọ này có thể trở nên hoang tàn đến thế. Xung quanh những bức tường được bao phủ bởi bụi bẩn và màng nhện, những lớp xi măng bong tróc và những mảng lỗ chỗ ở trên tường. Những chiếc cửa phòng hàn rỉ, cách đóng cách mở, làm cho cảnh tượng vô cùng kinh dị. Lên đến tầng 3 thì một cảnh tượng ở đây một lần nữa làm cho tôi và Duy kinh sợ. Nhìn dọc theo hai bên hành lang tối đen, tất cả những cánh cửa phòng đều không khóa, đang bị những cơn gió thổi đu đưa qua lại, vang lên những tiếng thình thình. Tiến lại gần cửa của một căn phòng để nhìn vào bên trong thì hai thằng tôi giật mình kinh hãi. Phía sau cánh cửa không phải là một không gian phòng gì cả, mà thay vào đó là một bức tường bụi bặm lấm lem những vệt bẩn. Tiếp tục đi dọc hành lang tầng 3, tôi và Duy nhìn nhau một cách khó hiểu. Tất cả những không gian ở đây đều như vậy. Duy cau mày: thế này là sao? Tôi lắc đầu: ta cũng không hiểu. Còn đang ngơ ngác nhìn nhau thì một tiếng kim loại va đập rất mạnh ở tầng 1, làm cho hai thằng tôi giật mình. Duy kéo tay của tôi: có chuyện gì vậy? Tôi lắc đầu: không biết. Tiếng kim loại rơi xuống đất, tiếng mở cửa vang lên rõ mồn một giữa đêm khuya. Duy kéo tay của tôi chạy xuống tầng 2 để nhìn xem có chuyện gì. Xuống đến tầng 2, Duy khom người nhìn qua khe của lan can cầu thang. Thế vậy tôi cũng chạy xuống cùng nó nhìn. Ở dưới chân cách của cửa phòng đối diện cầu thang, một cái xà beng và ổ khóa đang nằm lăn lóc ở dưới đất. Duy nhìn tôi với một vẻ mặt nghiêm trọng rồi nói: không xong rồi, có người. Cùng Duy tiến lại gần phía căn phòng, nhìn vào bên trong lấp ló, bên trong là hai bóng người đang lục lọi một thứ gì đó. Nhìn sang Duy, Duy lắc đầu, sau đó vẫy tay ra hiệu rời khỏi đây. Hai thằng trèo tường trở ra bên ngoài, lúc này tôi mới hỏi: sao không ở lại xem tình hình? Nhớ bị phát hiện thì sao? Mình chưa biết họ là ai, nhớ là chủ nhà để họ phát hiện thì không biết chuyện gì xảy ra đâu.
Nói xong hai thằng tôi tiếp tục bước đi trong đêm tối. Giữa con đường vắng hoe không một bóng người, tôi tiếp tục hỏi: Mày có thấy khu trọ kia kỳ lạ không? Duy đá vào mông của tôi một cái, sau đó nói: Mày hỏi hay thật đó. Nếu bình thường thì sao không bị bỏ hoang? Tôi ngớ người vì câu hỏi có vẻ thừa thãi của mình. Nhỉ. Duy chép miệng ngao ngán: Không hiểu sao mày ngu như vậy mà vẫn làm được cái việc viết lách. Tôi nghẹn họng không nói được thêm câu nào, chỉ biết cười xòa cùng Duy trở về phòng trọ. Ở phía sau nơi khu trọ bị bỏ hoang kia, hai bóng người vẫn đang không ngừng lục lọi tìm kiếm. Một giọng nữ cất lên: Thấy rồi này. Người kia tiến lại gần hỏi: Thấy rồi sao? Trong bóng tối của căn phòng trọ, hai người kia không ai khác chính là Liên và Ngọc, hai cô sinh viên của trường học viện cảnh sát nhân dân. Vừa ra trường đi thực tập, hai người đã được giao một nhiệm vụ không thể khoai hơn. Cấp trên giao cho họ công việc đầu tiên khi mới ra trường là về điều tra vụ án mà 2 năm qua chưa có lời giải. Ngọc chỉ tay vào một cái tên trong cuốn sổ cũ đã bị ngả màu theo thời gian rồi nói: Quả không sai, nạn nhân vốn dĩ không thuê trọ ở bên kia. Đó là lý do tại sao ta không thể tìm được tên của nạn nhân ở bên đó. Nhưng mà điều khó hiểu ở đây là tại sao trong hồ sơ của vụ án lại không nhắc tới cuốn sổ ghi chép này. Với kinh nghiệm lâu năm của những người trong nghề, không thể nào phía bên công an họ lại bỏ qua mấu chốt quan trọng như vậy. Liên quay sang nhìn Ngọc rồi nói: Ý mày là chủ trọ cố tình giấu chuyện này? Đúng vậy. Mày nhìn xem, trong cuốn sổ này ghi rất chi tiết ngày tháng và thời gian có người lạ tới phòng của nạn nhân. Vậy mà trong hồ sơ vụ án thì hoàn toàn không có. Chỉ có một khả năng lý giải cho điều này, đó là chủ trọ có liên quan đến cái chết của nạn nhân. Ở bên ngoài, một tiếng sấm khô khốc vang lên giữa màn đêm, kèm theo những trận gió như là vũ bão. Trên bầu trời những đám mây đen đang ùn ùn kéo đến, báo hiệu cho một cơn mưa lớn chuẩn bị trút xuống. Liên nhìn Ngọc thắc mắc: Nhưng chẳng lẽ không ai trong khi trọ này bắt gặp nạn nhân hay sao? Ngọc mỉm cười mà đáp: Tất nhiên là sẽ có, nhưng mà những người ở đây đều hầu hết là những người đi làm. Sáng sớm họ đi làm cho tới tối mịt mới về. Như vậy thì việc gặp được những người khác sẽ rất ít. Thậm chí là nhiều người còn không biết người trọ ở phòng kế bên là ai, mặt mũi ra sao. Thì mày thử nghĩ xem, nếu mà nạn nhân ít ra ngoài hoặc là thường xuyên không có ở đây thì sẽ có ai biết được điều này? Liên liền gật gù nói: Mày cũng nói cũng có lý. Nhưng mà theo tao nghĩ thì những người điều tra vụ án này trước đây chắc hẳn họ cũng biết điều này. Nhưng vì không có đủ bằng chứng cho nên họ không thể làm gì. Và hơn nữa thì việc tại sao nạn nhân chết ở khu nhà trọ bên kia, một trong căn phòng không có ai ở, vẫn là một ẩn số. Một cơn gió lùa từ ngoài cửa mang theo những hạt nước hắt vào trong phòng. Ở bên ngoài mưa đang ngày một nặng hạt. Ngọc gật đầu, sau đó cất cuốn sổ vào trong túi, sau đó nói: Ta cũng nghĩ vậy, mà thôi mưa rồi, có gì về phòng nói. Nói xong hai cô đi ra ngoài khỏi khu trọ, cố gắng chạy thật nhanh trở về để thoát khỏi cơn mưa đang đổ xuống như chút nước. Ở phía sau, trong một góc tối nào đó của khu nhà trọ hoang tàn, một lão già với đôi mắt sâu hoắm đang nhìn xoáy thẳng vào không gian trước mặt. Thông minh lắm cô bé, chỉ tiếc rằng đây là đời thực chứ không phải tiểu thuyết cô bé à. Này, dậy đi Lâm ơi, ngủ gì mà lắm thế hả? Tôi uể oải ngồi dậy ngáp ngắn ngáp dài hỏi: Gì mà gọi tao dậy sớm vậy? Nói xong tôi lại nằm cành ra ngoài giường. Duy lao đến đạp tôi một cái, lộn cổ xuống đất đau điếng: Mày có dậy không thì báo. Ôm cái lưng tôi hậm hực đi vệ sinh cá nhân. Vừa đi tôi vừa lẩm bẩm: Chỉ là gọi dậy thôi mà, có cần phải đạp tao như kẻ thù vậy không? Vệ sinh cá nhân xong đi ra ngoài, tôi nhìn Duy hỏi: Có cái gì mà bắt tao dậy sớm vậy? Tất nhiên là có rồi, mà thôi đi kiếm cái ăn đã. Ăn sáng xong lúc này tôi mới hỏi Duy: Giờ mày tính thế nào? Duy trầm ngâm suy nghĩ, sau đó đáp: Giờ tao cũng cần phải tìm hiểu xem hai người chết ở phòng kế bên có quen biết hay là có liên quan gì đến anh trai của tao không. Tôi liền gật gù nói: Nhưng mà làm sao biết được hai người đó có quan hệ với anh của mày? Trong khi anh của mày đã mất tích 2 năm rồi, và hai người họ cũng đã chết. Duy thở dài: Tao cũng đang chưa biết phải làm như thế nào, nhưng mà tao cần thêm một số thông tin về họ. Tôi đứng dậy nhìn Duy rồi nói: Cái này thì dễ, đi thôi. Rời khỏi quán ăn, tôi cùng với Duy đi đến nhà của chủ trọ. Đến cổng của nhà chủ trọ, sau khi tôi nhấn 3 hồi chuông thì thấy cô ta từ trong nhà chạy ra mở cửa. Nhìn hai đứa cô ta hỏi: Hai người đến đây có chuyện gì? Em có chút chuyện cần hỏi chị. Cô ta thoáng chút ngạc nhiên, nhưng ngay sau đó biến mất.
Cô ta niềm nở mời chúng tôi vào trong nhà. Có gì thì vào nhà hãy nói. Vào trong nhà cô rót nước mời chúng tôi, sau đó hỏi: Hai em uống nước đi. Mà hai em có chuyện gì cần hỏi chị? Thì em muốn hỏi chị về hai người vừa mới chết ở cạnh phòng em ấy. Nghe tôi nói xong, cô ta ngờ vực nhìn tôi. Em cần biết để làm gì? Không lẽ em biết gì về họ? Tôi lắc đầu đáp: Không à. À mà có, chẳng là hai người họ là bạn của anh trai em. Em muốn hỏi một chút thông tin thôi à? Cô ta cau mày nói: Em muốn biết thông tin gì mà mọi thông tin của hai người họ sẽ được đăng đầy trên báo? Tôi nhìn sang Duy, ý muốn để cho nó hỏi. Thế nhưng mà kể từ lúc bước chân vào đây, Duy có gì đó rất lạ, giống như nó đang đề phòng một thứ gì đó. Đá vào chân của nó, tôi nháy mắt ra hiệu. Duy ậm ờ rồi quay sang hỏi chủ trọ: Hai người họ đã trọ ở đây lâu chưa à? Hơn 2 năm rồi, mà sao em lại hỏi điều này? Duy cười nhẹ, sau đó đứng dậy rồi đáp: Cái mà em cần hỏi chỉ có vậy thôi à, em xin phép. Nói xong nó không đợi tôi phản ứng mà nắm áo kéo tôi ra ngoài. Ra đến cổng tôi định hỏi Duy xem có chuyện gì. Duy liền ra hiệu cho tôi im lặng. Nó liền nói: Có chuyện gì nói sau, bây giờ cứ rời khỏi đây đã. Xin cảm ơn quý khán thính giả đã chú ý đón nghe. Xin kính chào tạm biệt quý vị và xin hẹn gặp lại quý vị trong tập tiếp theo của bộ truyện này.